Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá bí quyết làm món khoai tây chiên giòn ngon tuyệt, không kém gì khoai tây chiên của McDonald's. Bạn có từng thắc mắc làm thế nào để khoai tây chiên có thể giòn rụm bên ngoài nhưng vẫn giữ được độ mềm mịn bên trong không? Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn từng bước từ cách chọn khoai tây, chuẩn bị nguyên liệu cho đến kỹ thuật chiên đúng cách để có được món khoai tây chiên hoàn hảo. Hãy chuẩn bị sẵn sàng và cùng bắt tay vào làm món ăn vặt hấp dẫn này nhé. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn thú vị tiếp theo. Bắt đầu thôi các bạn ơi! Khoai tây này mình đã gọt vỏ và rửa sạch rồi. Chuẩn bị một thau nước lạnh. Vắt vào đây một ít nước cốt chanh và thêm một thìa cà phê muối, hòa tan. Mình cắt khoai tây thành những thanh dọc như thế này. Mỗi bề khoảng 1 cm, không cắt quá dày, khoai sẽ khó giòn và cũng không cắt quá mỏng, khoai sẽ bị khô đó các bạn. Sau khi cắt khoai tây xong, mình ngâm ngay vào thau nước để khoai không bị thâm. Giữ được độ giòn cho khoai sau khi chiên. Khi mua khoai tây, bạn nên chọn những củ có vỏ màu vàng hoặc là nâu nhạt. Tránh chọn những củ khoai tây đã mọc mầm nha, vì chúng chứa solanine, một chất độc hại cho sức khỏe. Hãy chọn những củ khoai tây nặng tai và chắc tai, vì đây là dấu hiệu củ khoai tây tươi ngon đó các bạn. Khoai tây mới thu hoạch sẽ giữ được độ tươi và hương vị tốt nhất. Ngoài ra, chọn những củ khoai tây có kích thước trung bình đến lớn sẽ giúp bạn dễ dàng cắt thành những miếng khoai tây chiên đều đẹp mắt. Tiếp đến, mình sẽ rửa khoai tây. Rửa cho đến khi nước nó trong lại như vậy ha. Khoai tây sẽ được rửa bớt những phần tinh bột bám bên ngoài, giúp khi chiên khoai sẽ được giòn hơn đó. Để chắc chắn loại bỏ phần tinh bột bám bên ngoài khoai tây thì mình sẽ đi trụng khoai tây qua nước sôi một lần nữa. Cho nước vào nồi và đun sôi. Vắt vào đây một ít nước cốt chanh. Sau đó cho khoai tây vào, trụng khoảng 1 phút. Xong rồi vớt ra và để ráo. Mình để khoai tây thật ráo nước hoặc có thể lau khô bằng khăn giấy bếp. Bây giờ thì mình mới chiên sơ khoai nha. Để khoai tây được giòn khi chiên, mình sẽ cho thêm 1 muỗng cà phê muối vào trong dầu ăn. Vắt vào đây một ít nước cốt chanh. Muối có tác dụng hút hết chất ẩm và giúp khoai khi chiên sẽ giòn lâu hơn đó các bạn. Cho khoai tây vào chiên cho đến khi khoai tây có màu vàng nhạt. Bề mặt se lại như thế này thì mình vớt ra và để ráo dầu. Sau đó mình cho khoai tây vào chiên tiếp lần thứ hai. Nếu bạn muốn khoai tây giòn ngon và có thể bảo quản lâu hơn thì ngay lúc này mình có thể để khoai tây vừa chiên xong vào một cái túi Ziploc và trữ đông trong tủ lạnh. Khi ăn thì mình chỉ cần để ra ngoài rã đông trong vòng 30 phút và chiên trong dầu hoặc là trong nồi chiên không dầu đều được. Đây là khoai tây mình đã để trong ngăn đá được 24 tiếng. Bây giờ mình lấy ra và đi chiên giòn nha. Mình chiên đến khi khoai tây vàng giòn như thế này là được. Vớt ra để trên giấy thấm dầu ha. Vậy là món khoai tây chiên giòn của mình đã hoàn thành rồi. Giờ mình sẽ thử một miếng nha. Khoai tây giòn tan, vàng ươm, thơm phức luôn. Khi cắn vào lớp vỏ giòn rụm,
kết hợp với độ mềm mịn bên trong thật sự rất ngon. Chấm với một chút tương ớt hay tương cà, thêm một ly coca mát lạnh thì không gì tuyệt vời hơn. Món này chắc chắn sẽ làm cả nhà thích mê luôn, đặc biệt là các bé nhỏ. Hãy thử làm ngay tại nhà và cảm nhận nhé các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi hết video. Hy vọng rằng với những bí quyết này sẽ giúp các bạn làm ra những miếng khoai tây chiên vàng ươm, giòn rụm và thơm ngon ngay tại nhà. Nếu bạn thích video, hãy nhấn nút like và chia sẻ với bạn bè để mọi người cùng thưởng thức. Đừng quên đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ công thức nấu ăn hấp dẫn nào. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay ý kiến đóng góp nào, hãy để lại bình luận bên dưới, mình sẽ rất vui được lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn thành công và có những bữa ăn ngon miệng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video.